Sau đây mình hướng dẫn các bạn tắt cái bàn phím số ở trên laptop nha. Tắt cái dòng laptop này. Nó có những cái phím số này, số 0, số 6 này. Nó rất là khó chịu. Nên các bạn không biết nên là làm nó hơi khó, nên mình hướng dẫn các bạn cách tắt luôn. Đây này, các bạn vào đây này, đánh chữ số này, đánh ví dụ số 0 này. Đó, nó cứ ra số 6. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn luôn nha. Đầu tiên là các bạn tắt cái Win này xuống đi. Rồi các bạn vào đây, Shift-Tab. Rồi sau đó là các bạn sẽ tua xuống cái phần Windows Edit Asset này. Đó, các bạn thấy cái chỗ cái bàn phím này nó có cái On Screen Keypad, rồi các bạn kích vào đó. Rồi đây, khi nó hiển thị lên một cái bàn phím thì các bạn sẽ vào cái mục là Option. Đó. Khi vào cái mục Option nó sẽ hiển thị lên cái thanh công cụ này. Thì các bạn sẽ vào Turn Off, Turn On này. Kích lên. Rồi các bạn ấn OK. Sau khi nó lên thế này thì các bạn nhìn thấy cái chỗ mà phím 5 lốc không? Đó, nó hiển thị màu xanh, các bạn tắt nó đi. Rồi. Xong. Đó. Rất là nhanh, đơn giản. Nhiều bạn còn phím N, Fn để ra đấy, skip nhiều khi nó không được. Mình làm luôn một cái này thao tác cho nhanh. Đây, giờ xong nha. Đây các bạn này, ấn phím này. Đó, số 0 này. Lúc đấy là mình ấn nó số 0 nó ra số 6 luôn. Thế nên giờ đấy rất đơn giản, các bạn chỉ có làm thao tác như mình là xong thôi nha. Chúc các bạn vui vẻ nha. Chúc các bạn thành công luôn. Rồi, đây cũng tiện luôn, mình bán cái laptop này Asus giá 2,5 triệu. Pin 2G, ổ SD 128GB. Bạn nào nếu có cần thì có liên hệ với mình nha. 0909 290 480. Mình ở Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Rồi, chào các bạn nha.